ngoan giữa khuya nghe gió đánh mồ hôi sương. Chàng chở nỗi buồn ly hương, ai đi qua mấy đoạn đường, nhìn non nước tiêu tàn, ngàn gắm dài buồn đau dương chiêu chân trắng buồn thu cành ngăn manh tình xưa. Người xa người bàn tay dây đưa, men dù cái lặng say theo hồn thơ. Tôi người diễn cách cô đơn, dừng lại quán khuya giữa canh buồn hiu hắt. Quánh mặt nhìn xa sương gây mà mịt quán đánh dời khuya hoàng giọt ánh trăng. Lớp vị mới đột phá làm sạch cho hơi thở thơm mát dài lâu. 8 giờ nữa đến Đà Lạt. Xe Hương hả? Đi chung với anh nha. Trăng gây cụ tự ly theo ánh lửa quời đầy, mang tâm sự của kiếp giang hồ lắng đắng. Nửa cuộc đời hoàng nhóm nói sâu kiếm, có hoài anh sầu gì quê hương đắng nước. Đã trải qua bao mùa chinh chiến đau đào nhóm cả hương gian, cho trường sơn quạnh đau tình sông núi. Sông đầy nước lù, có rừng trắng bên những quán trọ tàn khuya lè lối ngọn đèn vàng. Tôi đã phiêu bạc lang thang trên khắp nẻo đường trăng, Cà Mau gừng chạm xanh tiết biển, nhớ Bạc Liêu cò trắng gợp bờ che. Anh có về qua miền chúng nghèo khổ, mưa trường sơn rồi xuống suối mùa đông. Từ chinh chiến gánh ngăn trời quê cũ, tiếp lứa nghèo tăng liệm cả chiều xuống. Đôi chào tâm sự chẳng buồn xôi khuya xa, non nước lạnh mờ ngàn dặm chia lìa, người đi kẻ ở canh đôi nơi. Quê hương ly lộn trải dài theo tháng năm, hạnh ngộ đêm nay
mai lại lên đường. Chẳng ai giả biệt ta từng nhau bên xưa. Bên cũ ngày xưa người đi không một lời từ già. Anh ở Cù Long nước sông buồn mang mát tôi yêu hoàng hôn Đà Lạt. Bao miền chúng đắm nơi trời Nam. Anh thương anh nhớ Hậu Giang, tôi buồn tôi dòng Hòa Nam ngự bình. Hỡi người bạn miền chung quê nghèo đất cài sỏi đá, bỗng nhiên mình hạnh ngộ giữa đêm nay. Trao cho nhau vài mẫu chuyện tâm tình thân ai, rồi mai này mỗi kẻ một phương xa. Tôi về nhà trang giới thì giữa trở lại Long Hồ thăm chợ Trường An. Sông Mỹ Thuận lục bình trôi tan màn, bến Văn Lâu chân ngập cá quàng đò. Tôi anh đêm nay hậu tàn dù vừa càng kén quán thía buồn hai kẻ sắp chia tay. Bao giờ tôi gặp lại anh lần nữa, thở ấy thanh bình đã nở hoa.